Ve mà tưởng là bà tìm ra rồi mà bà ve. Mấy bà ve vậy? Thật ra là cái vali vô rồi thì phải qua mặt con bé, không có qua cảnh phàn nó hai người này. Ủa nhạc to lên chứ hả? Khúc dưới đó đâu còn thoại nữa đâu. Cái cảnh hồi nãy ghép vô cho scale lên tí xíu nhá, cảnh điện thoại á. Nest nó lại rồi đúng không? Scale nhưng mà nó sẽ ra màn hình không? Ra màn hình lấy gì vậy em? Ý nó là Nest nó lại. à nét này thoại. À em tưởng Scale nhẹ nhẹ nó lên nó đứng chết quá. Mai mốt tôi kiểm tra từ tiếng Anh tôi phạt tiền. rồi. Không áp lực không tạo được kim cương, không có gợn. Đã luôn Vậy em back lại phía trước hồi nãy cho mình coi nữa. À tới đây là hết đó hả? Bây giờ back lại phía trước cái cụm mày đó luôn đi. Ở đây này cũng hết được đâu. cắt dài quá. Da bên này nè, nhìn cái da như cái gỗ luôn rồi. Cái da tay như cái gỗ luôn rồi Thì nè. em cũng thấy vậy mà lúc mà cho nó thêm sát nó bị đeo quá. Em có bật stop lên không? Nhìn stop so sánh rồi. Bên trái bên phải comparison view đâu. Em nhìn hai biểu đồ nè, em thấy không? Cái màu nè, xanh nó lên nè, xanh là magenta lên nè. Nó chỉnh màu xanh tí xíu đó, bị vàng quá đó em. Cái da kìa thấy không? Cái mặt này nè, em nhìn cái da ngay đây nè, với cái da ngay đây là nó đúng rồi nè, da mặt á. Xong rồi nhìn ở dưới cái cổ nè, cái cổ nè, xong rồi nhìn ở dưới cái viền tai đen nè, viền tai đen nè. Đó, nó tương đồng rồi đó. Ok. Xong một tập. Ừ. Rồi nhớ không, sửa đi. Ủa sao mặt có ngấn dữ vậy? Ngấn bóng dữ vậy? Hương bóng mình tưởng hương bóng mặt hương á. Nè. Dầu hả? Ồ nó ngấn đậm quá vậy. Nè mặt bên này cũng bị ngấn cái mũi quá trời luôn. Em sẽ đòi nhiều lắm. Không có nhiều lắm đâu. Nhiều. Thì nhiều không? Ừ. Lên miếng đi em. Lên lại cho mình coi cái mặt coi. Lên. Ừ bớt cái ngấn rồi kìa, nãy cái ngấn đậm quá trời Khỏi luôn. luôn. Ừ double click đi. Rồi qua mặt bên kia thử xem. Dạ nha, xong hết rồi đó mấy bạn ơi. Bây giờ mới bắt đầu thôi. Nhạc nó to lên tí, nhạc nó nhỏ quá nó bị hỏng rồi. Tôi chỉ thấy cái nhãn hàng nó hơi tối. Em chỉnh nó sáng lắm luôn rồi đó. Nó coi lại coi. Nè bên này nó sáng nè đúng không? Rồi coi lại. Sáng thấy không? Rồi đó, sáng đó. Vậy là kết rồi đúng không em? Kết rồi con. Ít sữa giờ là xong mấy đứa tự quản. Tự quản tự đi tìm data. Luyện skill tìm data. Where the quiet city rivers flow inside my